Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Diễn viên Đỗ Phương Oanh đăng ảnh khoe tóc mới nhưng điều gây chú ý lại là gương mặt ngày một hài hòa, tự nhiên sau phẫu thuật của cô. Vốn xuất thân là một người mẫu tự do nhưng sau khi chuyển sang nghề diễn xuất thì Đỗ Phương Oanh lại gặt hái được rất nhiều thành công với nhiều bộ phim ăn khách như Hoa bay, Lời thì thầm từ quá khứ, Gái già xì tinh, Lặng yên dưới đáy vực sâu, Quỳnh búp bê và gần đây nhất là Nàng dâu order. Cô cũng nhận được rất nhiều sự quan tâm và hâm mộ của khán giả yêu phim. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau khi gây sốt với vai diễn Quỳnh búp bê trong bộ phim cùng tên, nữ diễn viên đã có cuộc lột xác rõ rệt về nhan sắc bằng phẫu thuật thẩm mỹ để duy trì sự tươi trẻ và sở hữu gương mặt với những nét hoàn hảo hơn. Cô thừa nhận đã cắt mí mắt, sửa mũi và chỉnh mặt về live trong chuyến đi Hàn Quốc hồi đầu tháng 10 năm 2018, đồng thời khẳng định cô tự tin và hài lòng với nhan sắc mới dù nhận được nhiều phản ứng trái chiều của khán giả. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Mới đây, khi đăng ảnh khoe tóc mới trên mạng xã hội, Phương Oanh nhận được rất nhiều lời khen ngợi từ cộng đồng mạng về nhan sắc. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Và điều đáng nói ở đây là, sau gần 1 năm kể từ ngày công khai thừa nhận làm đẹp bằng dao kéo, diện mạo của cô nàng trông ngày càng tự nhiên, trẻ trung và xinh đẹp khác hẳn gương mặt đơ cứng và không cảm xúc hồi mới phẫu thuật. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đăng ảnh khoe tóc mới nhưng dân tình lại chú ý nhiều hơn đến nhan sắc ngày một tự nhiên của nữ diễn viên. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Những đường nét trên gương mặt của Phương Oanh giờ đây vô cùng hài hòa và tự nhiên. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đôi mắt không còn bên to bên nhỏ mà đã cân đối, sắc nét và có sức hút hơn. Chiếc mũi thẳng, thanh thoát rất phù hợp với gương mặt live thời thượng. Không hoa khi nói cô đã có cú lột xác vô cùng thành công. Nữ diễn viên đúng tin người hâm mộ với nhan sắc xinh đẹp và thân hình quyến rũ. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một yếu tố góp phần không nhỏ tạo nên vẻ xinh đẹp tự nhiên của cô nàng chính là phong cách make up nhẹ nhàng, trong suốt như các sao Hàn Quốc. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vẻ trẻ trung và làn da căng mịn đầy sức sống của nữ diễn viên nhờ cách make up trong suốt của Hàn Quốc. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lối trang điểm này có thể áp dụng cho nhiều phong cách ăn mặc khác nhau nên nếu để ý kỹ sẽ thấy, dù đi sự kiện, xuất hiện trên phim hay trong đời thường, Phương Oanh đều ưu tiên kiểu trang điểm trong suốt như sương mai đặc trưng của Hàn Quốc. Lớp nền mỏng nhẹ vừa giữ được sự tự nhiên vừa giúp tôn lên các đường nét xinh xắn trên khuôn mặt của Phương Oanh. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Phương Oanh trong phim Nàng dâu order trang điểm tự nhiên với tông màu cam làm chủ đạo. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mặc dù ngồi cạnh mấy cô bạn trang điểm cầu kỳ, sắc sảo nhưng Phương Oanh hoàn toàn không bị lu mờ mà ngược lại vẫn tỏa sáng theo một phong cách rất riêng. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Kiểu make up này giúp gương mặt nữ diễn viên trở nên rạng rỡ, đầy sức sống mà vẫn giữ được nét tự nhiên. Cùng học lỏm ngay bí quyết make up của cô nàng xinh đẹp này nhé. 1. Lớp nền căng mọng. Đối với style trang điểm trong suốt thì một lớp nền mịn màng, căng bóng như da được ngậm nước chính là yếu tố vô cùng quan trọng nhằm tạo ra hiệu ứng chân thật, có trang điểm mà như không cho da. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đầu tiên bạn cần nhớ đó là dưỡng da thật kỹ trước khi make up. Hãy rửa sạch mặt, rồi dùng một chút nước hoa hồng thoa đều lên da và vỗ nhẹ. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nước hoa hồng không chỉ làm sạch da, xe khít lỗ chân lông mà còn giúp da căng bóng, khỏe mạnh hơn. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Để tạo lớp nền ẩm mịn, bạn phải thoa một lớp kem dưỡng ẩm lên mặt trước. Sau đó bạn có thể trộn kem nền với một chút kem dưỡng hoặc dùng một miếng mousse ẩm để tán kem nền lên mặt. Với những vùng da bị tàn nhang, sẹo hay mụn cần che khuyết điểm thì ta nên dùng con Ale để có độ che phủ tốt mà vẫn không làm mất đi độ tự nhiên của da. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn có thể dùng tăm bông tán thêm một chút kem che khuyết điểm để che quầng thâm ở vùng bọng mắt và những vùng da tối ở cánh mũi hay dưới cằm. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau cùng là phủ một lớp phấn thật nhẹ lên da, tốt nhất là nên dùng loại phấn phủ không màu để giúp lớp nền được bền, trong suốt và không bị xuống tông da. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel 2. Trang điểm mắt. Đôi mắt cô nàng trở nên to tròn sắc nét mà vẫn tự nhiên, chẳng nhìn ra chút Eline nào. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Việc vẽ lông mày hay đường viền mắt có ảnh hưởng khá lớn đến hình dáng đôi mắt của bạn. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dáng lông mày ngang sẽ khiến cho mắt bạn trở nên tự nhiên hơn. Tuy nhiên với những bạn mặt tròn thì lông mày hình vòng cung sẽ làm gương mặt trở nên hài hòa hơn đấy. Một lời khuyên nữa là bạn nên dùng phấn hoặc bút kẻ lông mày có màu giống với màu lông mày thật của mình. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Nên phủ một chút phấn mắt với tông màu tự nhiên như nâu hồng, be trầm hoặc màu xám cho ở vùng bầu mắt và bọng mắt dưới để giúp loại bỏ dầu thừa và khiến cho đôi mắt của bạn có chiều sâu hơn. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Với vùng khóe mắt thì bạn nên dùng phấn mắt màu trắng sữa để giúp đôi mắt thêm long lanh, trong sáng. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Với Eline thì bạn nên kẻ hơi đi xuống theo đường viền tự nhiên của đôi mắt, sau đó dùng phấn mắt cùng màu với phần bầu mắt ở trên tán nhẹ vào phần đường kẻ ở đôi mắt. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếp theo dùng kẹp uốn cong lông mi và chải mascara để có hàng mi cong, dày tự nhiên. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel 3. Trang điểm má. Khuôn mặt cô nàng bừng sáng và rất tự nhiên nhờ biết chọn màu và đánh phấn má đúng cách. Điểm nhấn của phong cách trang điểm tự nhiên chính là má hồng. Nếu biết chọn màu và đánh má hồng đúng cách thì gương mặt của bạn sẽ trở nên rạng rỡ hơn hẳn. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi chọn màu má nên ưu tiên chọn những tông màu tươi tắn, nhẹ nhàng và phù hợp với màu da của mình. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Những người có nước da trắng hồng thì nên sử dụng những màu má thiên tính tươi tắn, còn nếu sở hữu làn da nâu khỏe khoắn thì nên sử dụng những tông màu san hô sẽ khiến gương mặt trở nên hài hòa và vô cùng tự nhiên. Bạn có thể dùng cọ tán nhẹ phấn má từ gò má vát lên thái dương để tạo hiệu ứng khuôn mặt bừng sáng, ửng hồng hoặc đánh má hồng theo chiều ngang, tập trung tại phần má dưới mắt và tán ra ngoài mang tai. Cách làm này sẽ khiến bạn trông trẻ trung, tươi mới, rạng rỡ và đáng yêu hơn hẳn. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thêm một lưu ý nữa là khi đánh má hồng không nên đánh quá nhiều mà hãy dặm phấn má thành từng lớp mỏng, tán thật đều, sau đó mới dặm thêm nếu thấy màu lên chưa đủ đậm. 4. Tạo khối cho gương mặt. Gương mặt được tạo khối toát ra thần thái sang chảnh ngút ngàn của nữ diễn viên. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Với phong cách make up tự nhiên thì việc tạo khối cho gương mặt gần như là không cần thiết, vì nếu tạo khối quá đậm sẽ làm cho khuôn mặt trở nên giả và khô cứng. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên, bạn vẫn có thể sở hữu một gương mặt được tạo khối đầy cuốn hút và tự nhiên nhờ áp dụng hai bước sau. Bước 1. Dùng phấn tạo khối màu nâu nhạt tán một đường từ thái dương xuống dưới sườn gò má. Bước 2.
dùng phấn highlight tán lên phần trên của xương gò má, song song với đường phấn tạo khối vừa đánh rồi tán đều nhằm tạo sự hài hòa và điểm nhấn rõ ràng cho khuôn mặt bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cách làm này khiến cho gương mặt bạn trở nên nhẹ nhõm, có chiều sâu mà còn lưu giữ được những đường nét tự nhiên vốn có tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên, cần lưu ý chọn màu phấn tạo khối tương thích với màu da và chú ý đến lượng phấn sử dụng để tránh sự nặng nề khi tạo khối. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel 5. Trang điểm môi để gương mặt trở nên rạng rỡ với đôi môi căng mọng tự nhiên thì thay vì dùng chất son lì, bạn nên sử dụng những thỏi son có thành phần dưỡng ẩm và độ bóng nhất định. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nếu môi bạn thường bị khô nẻ thì hãy thoa một lớp dưỡng trước khi đánh son, sau đó dùng giấy mềm thấm bớt đi rồi mới dùng son màu hồng tươi hoặc các màu tự nhiên khác để đánh lên môi.